mình đã dùng một cái lens macro để có thể thể hiện hết độ tinh xảo của nó. Hi, I'm my friend. Welcome to unboxing and review the action figure show today. Hi, xin chào tất cả các bạn. Chào mừng tất cả các bạn đến show Unbox review action figure của mình ngày hôm nay nha. Và hôm nay bên cạnh mình đây là một sản phẩm đến từ Monster Toy Takeda Shingen. Cái đây là dòng Metal Build nha các bạn. Và nhân vật này được thiết kế theo hình tượng của samurai của Nhật Bản nha. Cái hộp này là một cái hộp bình thường thôi, là nó có giấy nhám nè. Và phía trước có logo của Monster Toy ha. Rồi, ở đây có cái hình của Emodo nè, ở tư thế chuẩn bị rút kiếm ha. Nó in cực kỳ sắc nét và đẹp luôn. Cái này giá mà cái phần này nó có một cái lớp bảo vệ thì mình thấy nó sẽ đẹp hơn. Và ở đây có một cái tem chính hãng nè, các bạn thấy nó bắt sáng rất là đẹp luôn nha. Tiếp theo là phần bên hông, thì cái này là một số thông tin của hãng là nó in bằng tiếng Anh ha. Và bên này cũng y chang như vậy nhưng mà in bằng tiếng Hoa nha các bạn. Rồi, bây giờ mình sẽ đi ngay phần unbox nha. Let's go. Ở trong một cái hộp này nó sẽ cho mình một cái món quà bất ngờ và khác nhau cho các bạn, có thể là tóc, kiếm hoặc là cái búa ha. Rồi, bây giờ mình sẽ gỡ luôn nha. Wow. Rồi, thì nó cho mình cái gì đây? Một cái tấm thông tin của hãng thôi nha các bạn. Rồi, tiếp theo là một cái phong bì nè. Mình sẽ xem trong này có cái gì ha. Rồi, nó cho mình một cuốn sách rất là sắc nét. Wow, in cực kỳ đẹp luôn các bạn. Có thể hướng dẫn mình tất cả các bước nè. Rồi, cơ bản là như vậy ha. Wow, có một cái truyện tranh ở phía sau nữa ha. Tiếng Hoa luôn. Wow. Mình được món quà là cái tóc nha các bạn. Đây là cái phần tóc nè. Mình sẽ có hai cái phần giáp như thế này. Cầm lên thì khá là nhẹ ha. Đây, mình sẽ gỡ cái phần này ra luôn nha. Wow, khá là đầm tay luôn các bạn. Rồi, ở đây thì cho rất là nhiều các cái bàn tay ha. Tiếp theo, để mình xem. Rất là đẹp, thực sự là cái bề mặt này rất là đẹp nha các bạn. Chút xíu mình sẽ đánh giá cái phần này ha. Đây là bộ ba cây kiếm nè. Rồi đây là một số cái phụ kiện để đi kèm ha. Và tiếp theo đây là cái phần để mình trưng cái kiếm nè. Đây là một số cái phụ kiện để có thể là gắn lên đây nè. Và cái này bằng kim loại nha các bạn. Bạn nghe tiếng ha. Quá là nhiều phụ kiện luôn. Rồi, bây giờ mình sẽ bóc cái này ha. Cái này mình thấy giống miếng kẹo xinh gum. Không phải. Nó cho mình cái card. Wow. Rất là đẹp luôn. Tuổi thơ quay về luôn các bạn. Lắc vào bên phải, lắc vào bên trái là nó sẽ thay đổi cái hình dạng một chút xíu ha. Hồi nhỏ mình có rất là nhiều cái card như thế này luôn. Và một số cái card tiếp theo. Cái này là in hình một số nhân vật thôi. Và nó in cái phần ấy rất là đẹp. Rồi, cơ bản như vậy nha. Bây giờ mình sẽ đi ngay phần review chi tiết. Let's go. Vừa rồi thì mình đã unbox cho các bạn xem em Takeda Shingen đến từ Monster Toy nha các bạn. Thật sự là rất là nhiều cái phụ kiện luôn ha. Mình sẽ để lên tất cả những phụ kiện ở trong box. Đầu tiên là em nhân vật chính nè. Hai cái mảnh giáp mình đã lắp vào rồi nha. Có một cái phần đế để bỏ hai cái kiếm nè. Một cái phần tóc thay thế ha. Rồi mình có một cái đại đao lớn như thế này. Và một cái phần bay, rất là đẹp. Mình sẽ có 6 cái bàn tay thay thế nha các bạn. Một số cái phụ kiện đính kèm nè. Và trong cái hộp Mystery Box này thì nó cho mình một số cái tấm card như thế này ha. Rồi, và một số cái dụng cụ đi kèm như thế này nè. Và thêm hai cái phần lưỡi của cái đao nha. Ngoài ra thì mình cũng có một cái phần cây kích như thế này. Và một cái thanh trường kiếm nha các bạn. Wow, rất là đẹp luôn. Rồi, tiếp theo là mình sẽ có một cái cuốn sách hướng dẫn nè. Nó nằm ở trong một cái phong bì rất là đẹp. Cơ bản là như vậy. Trước khi vào review mình sẽ nói một chút xíu về cái tên Takeda Shingen. Takeda Shingen là tên một vị lãnh chúa sống vào thời chiến quốc của Nhật Bản. Ông ấy sở hữu hai vùng lãnh thổ là Kai và Shinano. Phiên âm tiếng Hán của Takeda Shingen là Vũ Điền Chính Huyền, sinh năm 1521 và mất năm 1573. Một điều khá đặc biệt là vào ngày 1 tháng 12 sắp tới là kỷ niệm 500 năm ngày sinh của Takeda Shingen nha các bạn. Và đây không những là một vị lãnh chúa mà còn là một vị danh tướng rất nổi tiếng trong thời chiến quốc của Nhật Bản. Có lẽ vì vậy mà Monster Toy đã dùng hình ảnh của ông ấy để tạo nên nhân vật này nha. Và trong video này mình sẽ review chi tiết về MCT G02 Takeda Shingen cũng như nói một phần về bộ giáp samurai trong văn hóa Nhật Bản. Liệu sản phẩm của Monster Toy lần này có thực sự đáng chơi? Cùng mình tìm câu trả lời qua video này nha. Về tổng thể, MCT G02 Takeda Shingen có dạng robot mô phỏng hình dáng samurai mặc chiến giáp nha các bạn, với tỷ lệ bản thân rất là cân đối hài hòa. Các phần giáp khá hầm hố và chi tiết làm trong hình rất sinh động, cao tầm 31 cm, tương tự với dòng DX của Transformer nha.
Vì có khung xương kim loại bị chế tác rất tốt nên dường như tất cả là một khối thống nhất nha. Lắc mạnh cũng không hề cho lỏng lẻo nha các bạn, và cảm giác rất là đầm tay luôn. Phần nhựa rất tốt và cứng cáp nha. Bề mặt được sơn mờ rất mịn màng và sắc nét, thậm chí phải nói là tinh xảo ha. Không hề có một vết lem hay nhựa thừa nào xuất hiện ha. Về tổng thể đã cho mình một cảm tình rất lớn nha. Phần đầu được cách điệu từ mũ và mặt nạ bảo vệ của bộ giáp samurai truyền thống. Các chi tiết được cách điệu thành chi tiết máy nhưng nhìn rất là rõ là một cái phần mặt nạ và phần mũ bảo vệ nha các bạn. Các lớp giáp xếp chồng lên nhau và nối xuống phần cổ với chi tiết màu xám tạo nên sự hài hòa ở trên và dưới nha. Phần này chi tiết làm rất sắc nét, sự kết hợp giữa màu đỏ, xám tĩnh điện và điểm nhấn vàng tạo nên một phần mặt rất thần thái ha. Thường thì ở ngoài đời thực, phần mặt nạ, mũ bảo vệ luôn là phần trung tâm và phần quan trọng nhất của bộ giáp, luôn được làm dữ tợn, kết hợp trang trí bằng sừng gạt, sừng lông thú để tạo sự áp chế cho kẻ thù ngay từ lần đầu gặp mặt nha các bạn. Về phần mặt này thì được thiết kế đúng trên tinh thần như vậy, hai phần sừng được thiết kế cao và sơn nhấn vàng nè. Tuy nhiên phần này nếu chơi không cẩn thận thì rất là dễ gãy, các bạn để ý chút xíu chỗ này nha. Và trong đầu này có lắp pin và có thể bật sáng được cái led mắt nha các bạn. Và cái phần mắt này mình thấy sáng rất là đều và đẹp luôn nha. Tiếp theo là về khớp đầu, thì khớp đầu là tổ hợp giữa hai khớp cầu ha, bao gồm cái bóp nối xuống cổ và thân nè, và phần đầu nối xuống cái bắp cổ này. Và phần bắp cổ bên dưới tuy không xoay được nhưng lắc được rất là nhiều hướng, tạo tiền đề cho phần đầu phía trên ha. Và tiếp theo là phần đầu phía trên, thì phần đầu này có thể xoay 360 độ nè, và cái này là khớp cầu nên có thể lắc được rất là nhiều hướng ha. Và nhờ thiết kế rất là tốt nên cái phần mặt này các bạn có thể thấy được là cúi rất là sát ha. Mình đánh giá cao cho cái phần này, mình rất là thích những cái mô hình mà cúi sát được ha các bạn. Tiếp theo là về phần thân, thì phần ngực thiết kế cái tỷ lệ rất là tốt và hài hòa với phần đầu và được cách điệu thành một hình dáng cái đầu hổ nanh kiếm nè. Ở ngoài thực tế thì ngoài phần mặt nạ bảo vệ ở phần đầu thì những phần còn lại của bộ giáp samurai được gọi là membo nha các bạn. Phần lớn cơ thể samurai được bao phủ bởi hàng trăm miếng vảy sắt được liên kết bằng da và dây lụa phỏng theo da của rắn hoặc rồng. Thông thường các miếng sắt chỉ giới hạn trong màu xanh tối và màu nâu, nhưng các lãnh chúa thường có cái thiên hướng yêu thích những cái màu đỏ của màu máu hoặc là cái giáp vàng nha các bạn. Trên thực tế thì giáp trên ngực, đầu và mặt phải đủ chắc chắn để chống lại kiếm tên hay thậm chí là chống được đạn từ súng hỏa mai của châu Âu. Chúng có thể được sắp xếp để có vẻ đẹp lộng lẫy trong hình dáng kỳ quái dữ tợn của quỷ hoặc thần bảo hộ nha các bạn. Và chúng có màu nền trung tính tạo nên cơ sở để khảm vàng như hình rồng và hình hổ và các thiết kế khác. Thì ở đây các bạn đã thấy là cái đây là cái hình hổ răng kiếm nè. Và cũng trên tinh thần đó kết hợp với yếu tố hiện đại nên chúng ta có phần tạo hình rất là ngầu và vượt thoát lên trên một cái hình ảnh truyền thống. Đặc biệt các phần màu xám dưới hàm của mặt hổ cũng như cái vị trí thoát nhiệt cho động cơ máy bên trong tạo nên cái sự rất là chân thật nha. Tiếp theo là phần sau lưng, thì phần sau lưng được tạo hình rất là cơ bắp, dường như mô phỏng các thớ cơ của phần lưng con người và chi tiết rất hài hòa ha. Một điểm đáng chú ý là khi đẩy khớp tay lên trước và lộ chi tiết máy bên trong thì phần lưng này tạo ra cảm giác lực lưỡng hơn, các bạn có thể xem nhé. Và rất là đặc biệt khi dùng khớp gập phần thân thì toàn bộ chi tiết ẩn bên trong được lộ ra nha. Và khi gập hết biên độ thì phần lưng bên trên và cổ dường như song song với mặt đất luôn, các bạn có thể thấy như thế này ha. Vẫn là các chi tiết máy mô phỏng theo xương sống và thớ cơ của con người tạo nên sự hài hòa và hợp lý và cơ khí, các bạn xem nè. Và mình phải nói là Moso làm phần này rất là tinh xảo, các bạn có thể thấy được từng chi tiết máy rất là nhỏ được đúc cắt rất là sắc nét, kết hợp với những chi tiết máy được nhấn đỏ và vàng tạo nên một tổng hòa rất là tốt luôn. Ngoài ra thì điểm giữa lưng có một cái vị trí lỗ màu bạc nè để mô phỏng vị trí nạp năng lượng cho robot nha các bạn. Về khớp phần thân thì phần thân này có một cái khớp có thể xoay được 360 độ và trước khi các bạn xoay đó thì các bạn nhấn cái chỗ này nè, cái này nó có cái lò xo này, mình đẩy xuống và mình xoay thì nó sẽ an toàn nha. Và cái cảm giác này nó rất là mượt mà và chắc chắn luôn. Và tiếp theo thì cái phần trên này nè cũng có một cái khớp có thể lắc qua phải, lắc qua trái một chút xíu. Tuy nhiên là mình chỉ thấy được một chút xíu thôi, các bạn để ý nhé. Lắc qua phải, lắc qua trái một chút xíu thôi. Giá mà cái này biên độ tốt hơn thì mình sẽ thích hơn nhiều nha. Tiếp theo là về phần tay, là một phần cũng đặc biệt không kém cạnh gì phần thân nha các bạn. Thiết kế phần tay khá là gọn gàng và hài hòa. Các chi tiết máy được cách điệu có chừng mực và được sơn phối màu rất là tốt luôn. Có thể thấy chi tiết phần giáp tay trên dưới được phối hợp giữa màu đỏ và màu đỏ đậm kết hợp với màu xám tĩnh điện nha, và nhấn thêm cái màu đen sậm vẫn giữ được cái tông chủ đạo nha các bạn và làm nền cho cái phần trung gian không bị tranh chấp với phần ngực nha. Ở phần mặt sau cánh tay thì phần đề can được in cực kỳ tinh xảo nha các bạn. Nếu cái này mình phóng to lên thì có thể đọc được từng cái chữ nhỏ luôn ha. Tiếp theo là về phần giáp vai, thì giáp vai cũng rất đặc biệt luôn, đó là sự kết hợp giữa 3 cánh giáp phối hợp với nhau. Mỗi cánh giáp đều có cái khớp độc lập và giúp tạo nên rất là nhiều hình dạng ha. Được thiết kế xếp tầng với 4 lớp giáp như phần vảy rồng ha. Ngoài ra sự đặc sắc về màu sơn cũng không thể không nói đến luôn. Mình đã dùng một cái lens macro để có thể thể hiện hết độ tinh xảo của nó. Các bạn có thể thấy được phần tiếp xúc giữa các mảnh giáp cặp với nhau rất là nhỏ, được phân biệt giữa màu đỏ và màu xám kim loại nhưng hoàn toàn được sơn rất là sắc bén và không có một vết lem nha. Phần đề can cũng được in tinh xảo và có cả gia huy đại diện cho gia tộc được in trên phần giáp này nha các bạn. Phần đỉnh giáp được nhấn vàng cũng tạo nên sự liên kết về thị giác với phần điểm nhấn ở mặt nạ chính giữa này nha. Về biên độ đưa tay ngang thì đầu tiên mình sẽ bật cái giáp vai lên một chút xíu nha. Rồi, tiếp theo có một khớp ở ngay vị trí phần lõi có thể nâng tay lên được 45 độ nha các bạn. Và phần khớp giúp lắc tay lên phía trước lúc nãy đó cũng có thể đưa lên và giúp cái tay đưa lên cao hơn được một chút xíu. Và tiếp theo là cái khớp bên trong này là cái khớp cuối cùng, khớp bản lề, giúp cái tay đưa lên thêm được một như thế này ha.
Và cái này thì tổng biên độ mình thấy tầm khoảng 110 độ thôi. Nếu mà đưa tay lên cao hơn được nữa thì mình thấy sẽ tốt hơn nha. Phần cùi chỏ là khớp bản lề đôi, được đúc tạo hình bằng kim loại. Điều này giúp tay gập rất sát và chắc chắn luôn. Phần cùi chỏ có mảnh giáp nhỏ có thể bật lên bật xuống tạo thêm sinh động cho phần này ha. Tiếp theo là về phần bàn tay. Bàn tay không phun ngón như nhà sản xuất đã cho mình thêm 6 cặp bàn tay với các tư thế khác nhau nha các bạn. Rất là nhiều luôn ha. Phần khớp bàn tay là sự kết hợp giữa hai khớp. Khớp bản lề giúp tay có thể ngửa ra sau như thế này ha. Tiếp theo là một khớp cầu rất là chắc chắn giúp tay có thể xoay được linh hoạt rất là nhiều hướng. Thật sự tuy không phun ngón nhưng mình đánh giá rất là cao cho cái thiết kế này ha. Tiếp theo là về phần chân thì phần chân thiết kế to nhưng cân đối với các phần còn lại. Hai bên có giáp bảo vệ đùi rất là lớn ha, ôm từ trước ra sau luôn các bạn. Thiết kế tương tự như mảnh giáp vai tạo nên sự đồng bộ cho tổng thể ha. Tuy nhiên có một điểm khá đáng tiếc là phần giáp này là nó liền mảnh chứ nó không có được tắp lớp y như cái phần trên này ha. Giá mà hãng cho mình cái khớp để tắp lớp được có thể gặp được cái này á, thì mình sẽ thấy thích hơn nha. Phần giáp sau mông là sự kết hợp của 3 mảnh giáp ha, và tất cả cái này đều có khớp có thể tạo hình được các hình dáng khác nhau ha, và hai mảnh giáp hai bên còn có thể tách ra để nó xòe ra, nó tạo ra cái hình dáng nó hoành tráng hơn cho cái phần sau này nhé. Và phần chân là sự cách điệu có chừng mực ở mặt trước, không quá nhiều chi tiết để không tranh chấp với phần thiết kế của bên trên nha các bạn. Nó tạo ra cái sự chừng mực để nó tôn cái phần bên trên lên. Và mặt hông là sự cách điệu từ cơ bắp của chân con người ha, gợi nên cái hình móng hổ nè, giúp cho thiết kế này có sự thống nhất với phần ngực luôn. Đặc biệt phần mặt sau của chân thì từ nhượng chân trở xuống là thiết kế cái điểm nhấn mạnh mẽ và kết nối phía bên dưới rất là tốt, rất là đẹp, và làm mình nhớ đến cái chi tiết nhượng chân của em Optimus Prime The Last Knight. Phần gót chân cũng đặc biệt không kém với chi tiết máy cực kỳ mạnh mẽ và tinh xảo luôn nha các bạn. Tiếp theo là về phần khớp chân thì về phần khớp đầu tiên mình sẽ bật toàn bộ cái giáp lên ở vị trí trống và thuận lợi nhất ha. Đầu tiên là biên độ đá ngang, thì biên độ đá ngang gần được 90 độ nha, và rất là chắc chắn nha các bạn có thể xem nhé. Tiếp theo là về biên độ đá lên phía trước ha. Đầu tiên mình sẽ bật cái phần cánh giáp này lên nè. Phía trong góc chân này có một cái khớp phụ bằng kim loại nha các bạn, giúp chân trượt xuống một góc một chút xíu ha. Điều này giúp cho cái phần chân này có đủ khoảng trống để di chuyển nha. Và biên độ đá lên phía trước là 145 độ, khá là cao ha. Đó các bạn xem nhé, nó đá sát lên như thế này luôn ha. Và cái khớp này rất là chắc luôn. Và đá ra sau thì chỉ được 45 độ thôi. Đây các bạn xem nha. Nó rất là cứng, cái phần khớp chân này cực kỳ cứng và chắc chắn luôn. Đây, đá ra sau chỉ được 45 độ thôi, tại vì nó vướng cái giáp phía bên trong này nè. Và ngay vị trí góc bên trong của chân này thì cũng có một cái khớp giúp cho cái phần chân toàn bộ nè, nó xoay được 45 độ ra bên ngoài, giúp mô hình có cái tư thế linh hoạt hơn nha các bạn. Và đặc biệt nhất có lẽ là hệ thống khớp đầu gối. Mình phải dùng từ hệ thống vì đây là khớp bản lề đôi kết hợp với chi tiết chuyển động cơ khí rất phức tạp, tạo nên cái hiệu ứng thẩm mỹ rất là cao nha. Khi gặp đầu gối thì các bạn thể thấy được hệ thống 3 mảnh giáp từ đầu gối trở lên đùi nè, nó chuyển động theo hai hành trình ha, và để lộ chi tiết kim loại bên trong rất là đẹp luôn. Phần chi tiết khớp nối được đúc thành kim loại nguyên khối tạo nên sự chân thật rất là cao, và biên độ gập rất là tốt và chắc chắn. Tiếp theo là về phần bàn chân, thì bàn chân có chi tiết lõi kim loại bên trong kèm theo nam châm giúp mô hình bám trên bay tốt hơn ha. Các phần giáp có thể điều chỉnh được như thế này ha, và bàn chân cũng rất đặc biệt. Tiếp tục là sự kết hợp của khớp và chi tiết chuyển động, có thể duỗi và đưa ra như thế này ha. Và khi thực hiện hành động này thì các bạn có thể thấy được chi tiết ở sau gót nó sẽ chuyển động theo nè, nó tạo cái hiệu ứng rất là đẹp mắt luôn. Và phần mũi bàn chân có hệ thống khớp bản lề có thể bẻ được như thế này nha các bạn. Các bạn xem nha, nó gập và nó bẻ lên như thế này ha. Tiếp theo là phía bên trong này cũng có khớp, có thể lắc cái chân qua bên phải và qua bên trái như thế này ha. Và cái khớp này nó rất là chắc và cảm giác nó mượt ha. Tiếp tục có một cái khớp nữa có thể giúp cái chân có thể xoay được 360 độ luôn. Và cái bàn chân này thực sự mình đánh giá rất là cao. Nó dường như mô phỏng được y chang như cái hệ cơ của con người luôn các bạn. Về phân bố kim loại thì đây là dòng Metal Build nên toàn bộ khung xương là bằng kim loại nha các bạn. Các bạn có thể thấy được cái hệ thống là phía bên trong này nè, là cái khung xương kim loại y như con người, nó đi từ trên xuống dưới luôn ha. Ngoài ra thì những vị trí quan trọng và có thể lộ ra bên ngoài thì nó sẽ đúc cái kim loại thành cái khớp luôn. Ví dụ như các vị trí là ở khớp cùi chỏ hay khớp đầu gối nè, khớp bàn chân nè, các vị trí lộ ra thì họ sẽ đúc để tạo nên cái tạo hình đẹp hơn ha. Tiếp theo là phần phụ kiện nha các bạn. Thì đầu tiên là mình có một cái bay như thế này ha. Thực sự là cái bay này nó làm cho mình cái cảm giác rất là xịn sò luôn. Cái phía trước này bề mặt y như kim loại và rất là mịn màng nha các bạn. Ở trong này nó có cái phần nam châm nó giấu trong này nè. Các bạn xem nhé, mình sẽ thử nha. Đó, cái này là nó giữ luôn nha các bạn. Nó giúp cho cái con fit của mình nó bám trên này và bâu dáng được tốt hơn. Tiếp theo thì mình có một cái dụng cụ hỗ trợ như thế này. Cái này là để gắn các cái phần vũ khí lên trên này nha các bạn. Và cái này nó cũng có cái phần hít nha. Đây, mình để các bạn xem nha. Đó, nó hít rất là mạnh luôn. Tiếp theo thì mình có một cái phần tóc thay thế nha các bạn. Và cái này thì mình thấy nó làm bằng cái nhựa cứng ha. Cái này nếu mà mình nghĩ làm bằng cái resin trong và cái màu nó đổi, nó chuyển á, thì mình sẽ thích hơn nha các bạn. Thì cái này thay vào cũng khá là dễ dàng ha. Đầu tiên thì các bạn gỡ cái phần này ra nhé. Đó, như thế này. Rồi sau đó mình lắp cái phần này vào ha.
đó là nó sẽ có cái phần tóc. Các bạn xem nè, wow, nhìn nó sẽ ngầu hơn rất là nhiều so với cái phần giáp kia nha các bạn. Ngoài ra thì hãng cũng có cho kèm mình một cái phần như thế này. Cái này là để gác cái phần kiếm lên nha các bạn. Lấy đúng cái tinh thần văn hóa của Nhật luôn ha. Và cái này nó cũng hít luôn nha các bạn, rất là chắc chắn ha. Tiếp theo nữa thì mình sẽ có hai cái kiếm như thế này nha các bạn, kích thước và hình dáng y chang nhau luôn. Cái này thì nó chỉ làm bằng nhựa thôi, và mình thấy cái phần ngoài này nó cũng được sơn giả kim loại một chút xíu nè. Và mình sẽ rút kiếm này các bạn xem nhé. Đó, các bạn nhìn nè, nó làm cực kỳ tốt luôn, tạo cho mình cái cảm giác đây là một cái kiếm thật và nhìn cảm giác nó bén lên nha các bạn. Tiếp theo nữa thì hãng cũng cho mình một cái phần kiếm dài như thế này, và cái hình dạng nó cũng y chang như hồi nãy, chỉ có cái bề ngoài thì cái sơn nó khác một chút xíu thôi các bạn. Và ở trong cũng là cái phần kiếm làm rất là sắc bén nha. Ngoài ra thì hãng cũng cho mình khá là nhiều cái phần rìu như thế này. Đây, đầu tiên là một cái thanh rìu nó dài và nó đầy đủ phụ kiện như thế này ha. Tiếp theo thì họ cho mình thêm hai cái mảnh rời như thế này ở trong cái hộp Mystery Box đó các bạn. Cái này thì mình thấy nó giống như cái kit nha các bạn. Và các cái phần phụ kiện đi kèm. Đây, thì các bạn xem nhé. Cái này thì mình thấy nó giống như là kim loại luôn các bạn. Thì cái này thì mình thấy nó tùy biến cũng khá là tốt. Thì đầu tiên các bạn có thể gỡ cái này ra nè. Rồi mình thay cái này vào. Đó, các bạn xem nhé. Wow, cái rìu này thì mình thấy nó cũng khá là hoành tráng nè. Cái chi tiết làm cũng sắc nét, và cảm giác cầm thì nó cũng tương đối nhẹ chứ không có nặng lắm đâu. Ngoài ra thì cái phần kích này mình cũng có thể gỡ cái này ra nha các bạn, và mình ráp cái phần mảnh rìu này vào. Đó, cái này thì tùy mình tùy biến thôi, thì nó sẽ ra cái vũ khí khác nhau cho mình sử dụng nha. Về cái phần kiếm dài này thì các bạn có thể gỡ cái phần này ra luôn nha, lắp cái phần lưỡi kiếm vào cái pop này nha. Tiếp theo mình lấy cái thanh này, lắp cái chui này vào ha. Và cuối cùng là lắp cái phần này vào cái bắp kiếm hồi nãy, thì mình sẽ có một cái lưỡi kiếm gắn với cái đuôi rất là dài như thế này nha các bạn. Tiếp theo là những cái phần phụ kiện nhỏ như thế này nha các bạn. Đó, cái này nó sẽ hỗ trợ để gắn kiếm lên cái thân em Fix của mình đó. Đây, ngay vị trí giáp chỗ này ha, nó có một cái lỗ như thế này. Rồi các bạn gắn cái này vào nè là xong, có thể đeo song kiếm một bên hoặc là đeo hai bên hai kiếm nha các bạn. Cái này thì mình làm thử một bên cho các bạn xem thôi. Thì ở đây nè các bạn xem nhé, những cái này nó cũng có khớp nè. Đó, mình có thể xoay chuyển các cái hướng ha, mình chỉnh được các cái vị trí. Thì khi bâu dáng những cái này nó rất là linh hoạt, và nó sẽ tạo ra những cái tư thế rất là đẹp cho em Fix của mình nhé. Ở đây thì hãng cho mình thêm 6 cái cặp bàn tay nha các bạn, ở tất cả các tư thế luôn. Những cái tư thế này thì họ tạo hình nó đẹp sẵn rồi, chứ họ không cho mình những cái bàn tay full ngón ha. Về thay bàn tay thì cũng khá là dễ dàng nha các bạn. Các bạn chỉ cần rút mạnh cái phần này ra thôi. Ở đây có một cái khe nè, mình đưa vào nè, nó khá là cứng ha. Rồi cuối cùng cũng vào. Rồi cái điều này thì nó cứng, nó tốt rồi các bạn, giúp cái tay nó giữ được cái tư thế tốt ha. Ở phía dưới chân này thì các bạn để ý nhé, có một cái pop như thế này ha, mình sẽ gỡ ra như thế này nè. Rồi nó cho cái phụ kiện như thế này, các bạn gắn vào đây nha. Và cuối cùng là mình cho gắn lên trên này, đứng được trên cái bay. Lúc này mình sẽ tạo được nhiều dạng tốt hơn nha các bạn. Vừa rồi thì mình đã unbox và review cho các bạn xem em Takeda Shingen đến từ Mosho nha các bạn. Tổng thể là một chút xíu ha, đây là một trong những dạng Metal Build mà mình đánh giá rất là cao, với thiết kế mới thực sự, về nhựa tốt nè, sơn đẹp và khớp cũng cực kỳ tốt, bâu dáng tuyệt vời luôn các bạn. Các bạn thấy sao, hãy cho mình biết cái phần comment nha. Nếu thích hãy cho mình một like, một share, bấm vào nút chuông, bấm nút subscribe để đừng bỏ qua những video clip tiếp theo của mình. Và bây giờ nán lại một chút xíu, đi ngay phần số in nha, let's go.